hè tức mến. Bạn này thì nó hơi rồi thì tôi bán được. Phải thôi đừng con lấy rồi.
Tôi cho lên. Cho lên. Đây cô biết đây, này thôi đây cô biết ai là ăn nhà bán nhưng ăn chung không đây What? Surprise. Đây. This is not allowed for 9 years old. Oh no! No, it's not good. Đi theo mà giờ, ô cái chạy choàng này đây rồi. Dạ, đua lên. Thôi, chui lược chương mũi tiệt. Lược ba mà chị Hiền. Ôi lắm tốt rồi. Ba. Ở xem vô không thì anh. Giật lẹ ôi. Tôi vô luôn làng tôi. Chết đi. Cặp tôi ở đây lên này. Trên tục thì anh bỏ đáy. Ở đây. Các bạn.
Cái mấy cái lá này. Quá